ấy là lựa chọn tuyệt vời của em thì em hãy ngước nhìn về bên ấy, cớ sao lại nhìn về bên này? Có chăng sự tự do em nói với anh không như ý, em xem anh là nơi em thích khi đến không thì đi. Em có bao giờ nghĩ là anh đứng đau bao năm tháng, anh không hề than trách hay níu cao em dù nửa lời, bởi vì yêu em thôi nên anh đành phải ngậm ngùi nắm sâu những mong muốn nhất thời của em vậy thôi. Còn trên sự do em nói với anh không như ý, em sẽ hay làm nơi em thích thì đến không thì đi. Em có bao giờ nghĩ là anh đớn đau bao năm tháng, anh không hề than trách hay níu cao em dù nửa lời, bởi vì yêu em thôi nên anh đành phải ngậm ngùi nấp sau những mong muốn nhất thời của em vậy thôi. Em thích thì đến không thì đi. Em thích thì đến. Em thích thì đến không thì đi.